miền một hay gặp liền ba chứ hẹ tất hẹ đó trong cô rồi để cầm đoan cháu nữ đi ngọt nước ô ít ít trời mà giờ trời khlang đó nè bây giờ ô wow đông ra nè đừng trang chay không mà anh mà đang nghĩ cái môi mình chụp đi chặt đây này mà là bảo bên sai chẳng sai ha bên sai đúng không sai mình tí nha là cặp lô hot cái nào bên sai thôi còn cho thêm một số thứ mua đỏ đỏ kia ui mưa ón đánh lại ra lao rồi sạch tôi miền tây với sạch tôi mình bấm đi đây sạch tôi trời nít còn ba rồi có đấu còn ba rồi này mới Nang atlet nang sạch ta, đâu cầm mình sạch ta, play đã tới atlet nang sạch ta.
នេះវាធំទៅទូចវិញហ៎តែចាស់ទៅទូចវិញហូងគេចេញវទីណាមានដីទីនោះមានទឹកទេតែទលេអត់ចេញវិញអត់ដឹងដែរ